Vâng, xin chào cô. Tôi thì không phải là một người chụp ảnh chuyên nghiệp, tuy nhiên là với những cái kinh nghiệm của mình thì tôi có một vài cái tip để dành cho những người chụp ảnh không chuyên để có thể tạo ra những bức hình đẹp. Việc đầu tiên là phải lựa chọn thiết bị. Mà tôi biết rằng là có nhiều người cho rằng thiết bị càng đắt thì chất lượng càng tốt. Nhưng mà thực tế ra thì có nhiều thiết bị phổ thông cũng tạo nên được những bức ảnh rất là đẹp. Cái quan trọng để tạo nên bức ảnh đẹp không phải là thiết bị đầu tiên, mà đó là cái kinh nghiệm và cái kỹ thuật chụp ảnh của ông. Thực ra mọi nguyên tắc để tạo ra những bức ảnh đẹp là không có giới hạn, bởi vì nghệ thuật là vô biên. Tuy nhiên là đến bây giờ thì những cái nguyên tắc cơ bản để tạo ra những bức ảnh đẹp vẫn được công nhận bởi rất nhiều người trên thế giới. Và để cho đơn giản thì chúng ta nên theo những cái nguyên tắc này. Sau đây tôi xin đề cập đến những cái tiêu chí mà để tạo ra một bức ảnh đẹp. Đầu tiên phải kể đến đó là ánh sáng. Ánh sáng rất quan trọng. Một bức ảnh đẹp thì phải có ánh sáng đẹp, ánh sáng đủ. Đủ ở đây chúng ta có thể hiểu là nó sẽ là một cái lượng khác nhau giữa các loại hình chụp ảnh khác nhau. Chân dung sẽ khác với cả chụp ảnh đường phố, phong cảnh hay là chụp ngược sáng, cũng như là chụp những cái chi tiết vật thể khác nhau. Vậy ánh sáng như thế nào là phù hợp? Để cho mọi người có thể hiểu một cách cơ bản và đơn giản nhất thì ánh sáng phù hợp đó là ánh sáng khiến cho chúng ta cảm thấy vừa đủ, dễ chịu, có thể dễ nhìn, dễ quan sát và không bị chói. Bây giờ tôi sẽ chia sẻ ra một vài cái tip nho nhỏ thôi để dành cho những bạn mới bắt đầu về ánh sáng. Thứ nhất, thì ánh sáng thì chúng ta nên chụp vào cái ánh sáng mà nó dịu vừa phải. Ở đây thời gian sẽ là khoảng từ trước 10 giờ sáng và từ 3 giờ chiều đến trước 6 giờ chiều của mùa hè. Còn với ánh sáng của mùa thu hay là mùa đông thì khả năng là sẽ nên chụp vào buổi trưa, vì buổi sáng khá là tối. Nếu mà chúng ta phải chụp trong cái điều kiện mà nắng gắt thì rõ ràng là phải tìm một cái địa điểm mà nó có ánh sáng không quá gắt. Đó là gì? Là chúng ta hãy tìm một cái bóng râm dưới tán cây hoặc là đằng sau một cái công trình. Những chỗ đấy là ánh sáng rất là vừa đủ, vì ánh sáng ở một phía và chúng ta ở một phía không có ánh sáng trực tiếp. Và cái tiêu chí thứ ba, cái tip thứ ba của phần ánh sáng này là mọi người phải nhớ một điều là luôn luôn phải để cho ánh sáng được chan đều trên bề mặt của chủ thể. Thứ hai, một yếu tố rất là quan trọng đó là cảm xúc. Cảm xúc của người chụp ảnh tốt và của cái người được chụp ảnh tốt thì mới có thể tạo ra được những bức ảnh đẹp. Đấy, nên là chúng ta phải có sự phối hợp về cảm xúc giữa người chụp và người được chụp. Ví dụ như là cách đây khoảng hồi mà mình mới tán vợ mình thì có một lần là đi chụp ảnh ở Hồ Tây, và hôm đấy là vì đến Hồ Tây là khá là muộn, đến Hồ Tây Nguyên khá là buổi tối rồi, mà mình đang muốn chụp vào cái khoảng thời gian mà khoảng trước 4 giờ chiều, nhưng mà đến lúc đấy là 5 giờ rồi, nên là mình đã cảm thấy rất là khó chịu, và cuối cùng là hai người cãi nhau, thế là bỏ về, đi xong một buổi chụp ảnh, đúng không ạ? Và để tránh cái trường hợp đấy thì mình sẽ gửi cho các bạn một vài cái tip nho nhỏ. Thứ nhất, trước khi chụp chúng ta hãy thử trò chuyện với nhau để mà tạo ra cái không gian nó thân thiện, rồi nó có sự kết nối rất là hài hòa đơn giản. Cái tip thứ hai, khi mà mỗi đang cười nói vui vẻ chúng ta nên để máy sẵn sàng, và chỉ cần là khi nào mà bắt chọn được một cái khoảnh khắc nào đấy là đẹp thì chúng ta nên bấm máy ngay. Lúc đấy chắc chắn sẽ thu được những bức ảnh đẹp và tự nhiên. Thứ ba, bình thường các bạn có phải là hay gặp cái tình cảnh là chụp ảnh bị nhắm mắt, đúng không? Và để tránh cái trường hợp này thì mình chỉ cần làm một cái rất đơn giản thôi, là hãy đếm từ 1 đến 3. Đếm đến 1 thì yêu cầu mẫu nhắm mắt, và đếm đến 3 thì yêu cầu mẫu mở mắt ra. Thì chắc chắn lúc đó bấm máy sẽ không bao giờ gặp cảnh là mẫu nhắm mắt. Thứ ba đó là bố cục, một yếu tố rất quan trọng, đúng không? Thường thì các bạn đã nghe đến cái nguyên tắc chụp ảnh 1/3, đúng không? Hoặc là 2/3. Thì bây giờ thử một cái quy tắc mới xem, đó là 3/4. Quy tắc này nên được áp dụng cho chân dung. Để thực hiện cái nguyên tắc 3/4 này thực ra nó rất đơn giản thôi, chỉ cần cho cái hình của mẫu chiếm khoảng 3/4 so với cả khung hình của bức ảnh. Sau đó thì yêu cầu mẫu nghiêng một góc 15 độ. Cái khuôn mặt nó sẽ cảm giác nó sẽ thon gọn hơn, đúng không? Đây là một ví dụ. Ngoài ra về bố cục thì khi mà chúng ta thực hiện một bức ảnh, hay là đặc biệt là về làm video cái nguyên tắc đó là màu đằng sau background càng sáng thì cái khuôn mặt của chúng ta sẽ được sáng hơn. Và tất nhiên đối với cả trường hợp ngược lại là đối với những bạn mà có cái khuôn mặt da rất là sáng thì chúng ta nên chọn những cái tông màu là màu rực, ví dụ như là màu cam, màu vàng, thì cái hình ảnh chúng ta trở nên nổi bật hơn và đẹp hơn. Và một cái ý kiến của mình cho cái yếu tố bố cục thì các bạn trước khi muốn ngắm hay là chụp một bức ảnh thì chúng ta hãy thử ngắm bằng cái màn hình LCD hoặc là cái màn hình live view của máy ảnh để nhìn trực tiếp bằng hai mắt, thì sẽ cảm nhận được cái khung hình và cái bố cục của nó rõ ràng hơn và chính xác hơn, rồi sau đó mới thực hiện những bức ảnh thì nó sẽ cảm giác nó sẽ đẹp hơn.
khi mà nhìn hai mắt chúng ta sẽ cảm giác là cả độ sâu của trường ảnh mà. Tip thứ tư ấy là về chụp ảnh chân dài. Bình thường thì mình thấy các anh chụp ảnh cho người yêu hay vợ ấy thì thường phải quỳ xuống này, rồi phải ngồi xuống đất, rồi khuỵu chân các kiểu. Thực ra rất là mệt đúng không? Cảm thấy rất là khổ, chưa chắc cái ảnh ấy đã đẹp. Thì cái này mình có một cái cách là dễ hơn. Không biết là các bạn đã biết chưa? Thì chỉ cần giơ điện thoại này trước này, sau đó thì ngậm ngược lại và để ở vị trí cái camera nó ở tầm thắt lưng của mình ấy. Thứ tư là khoảnh khắc về thời điểm. Một bức ảnh thì các bạn biết đấy, kể cả chụp ảnh đẹp, ánh sáng đẹp, bố cục đẹp, nhưng mà nhiều khi chỉ cần một khoảnh khắc tuyệt vời thôi xuất hiện là có thể khiến bức ảnh nó trở thành tuyệt phẩm. Thời điểm cũng quan trọng không kém. Ví dụ chúng ta đi canh mây ở trên Tà Xùa chẳng hạn, ta phải đến từ rất sớm, phải đi từ 4 giờ sáng, 5 giờ sáng, đến khi mà trời bắt đầu xuất hiện một cái là cái ảnh đấy tuyệt vời, chúng ta có thể thu được. Chứ nếu mà đi muộn hơn thì không thể thu được những cái cảnh đấy rồi. Đấy, nên khoảnh khắc thời điểm cực kỳ quan trọng. Thời điểm đẹp, khoảnh khắc đẹp. Thế còn địa điểm đẹp như mình nói đấy, đi Tà Xùa chẳng hạn, Tà Xùa là một nơi người ta gọi là săn mây, sát mây, chỗ đấy là cực kỳ đẹp, thì có rất là nhiều mây, những biển mây đúng không? Và muốn tạo ra những bức ảnh đẹp, chúng ta nên đến những cái nơi mà nó có cái cảnh đẹp, quang cảnh đẹp, kể cả chụp phong cảnh đẹp này, rồi kể cả chân dung nhé, hay là chụp ảnh người. Khi mà có cái background sau ấy nó lung linh đẹp thì chắc chắn cái hình ảnh chúng ta cũng đẹp hơn rất nhiều, bức ảnh đẹp hơn rất nhiều đúng không? Ví dụ như là hình ảnh của mình có thể đẹp và lung linh hơn rất nhiều nếu mình thay đổi cái background sau, đúng không ạ? Là một cái khung cảnh thì nó nên thơ và lãng mạn, nó studio hơn, chuyên nghiệp hơn. Nhưng mà cái background sau các bạn thấy khá là thứ 6 ấy, thì khi mà chúng ta đã chụp những bức ảnh đẹp rồi ấy mà chúng ta lại còn biết hậu kỳ nữa ấy, thì bức ảnh còn lung linh và đẹp rất là nhiều, không cần phải quá là phức tạp như là chúng ta phải dùng Photoshop ấy. Mà hiện nay trên điện thoại và máy tính cũng có rất nhiều phần mềm mà dạng gọi là có thể hỗ trợ rất nhiều cho người dùng. Chúng ta dễ dàng để chỉnh ra những bức ảnh mà nó lung linh và tuyệt đẹp, từ xấu hóa thành đẹp, và từ vịt hóa thiên nga. Còn một điều nữa, chúng ta vẫn nên đầu tư cho mình những cái thiết bị chụp ảnh mà nó chất lượng ổn. Bởi vì chất lượng ổn thì nó dễ để tạo ra những bức ảnh nó chất lượng cao, và nó có thể xử lý những cái lỗi mà những cái thiết bị chụp ảnh chất lượng thấp hơn ấy nó không thể làm được, ví dụ như speed flare gì vân vân. Và để kết thúc cho video ngày hôm nay thì mình xin phép kể lại cái con đường mà mình đã bắt đầu chụp ảnh như thế nào. Thực ra thì trước đây ấy, là mình không phải là người chụp ảnh chuyên, và cũng không chụp ảnh mấy đâu. Nhưng mà mình bắt đầu chụp ảnh khoảng vài năm ấy, với cả trên một chiếc điện thoại đầu tiên là chiếc điện thoại của Samsung A5 ấy. Sau đó thì mình cảm thấy là cái điện thoại đấy nó chụp nó không đủ cái hình ảnh mình cần. Thế là mình bắt đầu mình quyết định là mua iPhone 7 Plus, bởi vì cái thời điểm đấy thì iPhone 7 Plus được đánh giá là một trong những chiếc điện thoại chụp ảnh đẹp nhất thế giới tại thời điểm đó. Và đến khoảng một thời gian khoảng hơn nửa năm mình chụp trên điện thoại iPhone 7 Plus thì thấy có những cái thời điểm mà không thể nào chụp được ra những bức ảnh đẹp theo đúng cái ý của mình, theo đúng cái con mắt của mình nhìn. Thế là mình quyết định là mình sẽ đầu tư mua máy ảnh. Và chiếc máy ảnh đầu tiên mình sử dụng với cái lens kit 16-50mm của Fuji ấy, chiếc X-A3, và thấy nó cũng đến lúc mình cũng cảm thấy là nó không thỏa mãn được nữa. Thế là bắt đầu mình đầu tư vào lens và đổi cái body lên một cái chiếc Fujifilm X-E3 hiện tại mình đang dùng bây giờ, để cho nó có đủ những cái thông số và về mặt kỹ thuật hay là về mặt chất lượng cũng như tốc độ, cũng như đầu tư vào hệ lens của mình và một số cái thiết bị phụ kiện đi kèm như là tripod hay là flash. Thì thực ra thì con đường chụp ảnh nó cũng sẽ đơn giản thế thôi, đúng không các bạn? Ai cũng sẽ bắt đầu từ con số 0 cả, và chúng ta chỉ nên đầu tư và nâng cấp cái hệ máy của mình khi mà mình thực sự có nhu cầu và mình cảm giác nó phải đầu tư. Chứ không nếu đầu tư vào như người bạn của mình có một người bạn đầu tư hơn 20 triệu mua một cái bộ máy, và thực ra đến cái đầu ngón tay nó chưa chụp nổi 2 lần và để vứt xó hơn một năm nay, rất là phí phải không các bạn? Cuối cùng xin cảm ơn các bạn. Nếu các bạn cảm thấy video hay và bổ ích, xin đừng quên nhấn like and subscribe cho kênh của mình để chờ đón những video về nhiếp ảnh sắp tới nhé.